Xin chào các bạn, chào mừng đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn. Nhớ like, đăng ký và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Và bây giờ, mời bạn tiếp tục theo dõi series Người mẹ Iran xây dựng tổ ấm giữa thiên nhiên hoang dã. Nazi thật sự là một người mẹ toàn năng. Cô một mình nuôi con và sinh sống giữa vùng núi, không chỉ tận dụng địa hình mà còn xây dựng được một căn hầm đất trú ẩn hoàn hảo. Trước cửa nhà, Nazi còn khai hoang đất để trồng rau và hoa quả. Khi thời tiết ngày càng trở lạnh, Nazi nhận ra rằng việc sưởi ấm giờ đã trở nên khó khăn. Vì vậy cô quyết định xây một lò sưởi ngay bên cạnh cửa ra vào. Nghĩ là làm, Nazi mang hết chăn mền trong nhà ra ngoài, rồi cầm cuốc nhọn bắt đầu đào nền. Chẳng bao lâu, cô đã đào được một khu vực nhỏ để lò sưởi không bị bốc khói ngược vào nhà. Nazi còn phải đào thêm một đường ống khói khi đào được khoảng 10 lớp đất. Nazi tạm dừng cuốc. Cô mang ba lô đi đến khu vực gần đó để nhặt vài tảng đá. Trước khi mang về, cô đập bớt các cạnh sắc của chúng để dễ xây dựng hơn. Chẳng mấy chốc, Nazi đã thu gom được đầy một túi lớn. Sương mù bắt đầu phủ kín khắp ngọn núi. Khi cô trở về nhà, trời đã bắt đầu lất phất mưa. Để Lisa không bị lạnh, Nazi nhóm một bếp lửa nhỏ sưởi ấm. Hai mẹ con ngồi bên nhau, cùng hong tay cho thấy được ý tưởng của cô. Người nhiếp ảnh đã mua giúp Nazi một ống khói kim loại. Nazi cũng tìm được vài thanh thép, dự định dùng làm đục để phá đá. Nhưng hiệu quả lại không được như mong muốn. Không còn cách nào khác, cô đành tạm gác việc lại. Nazi mang dụng cụ lên mái nhà, định đào xuyên qua đường ống khói từ trên xuống. Nhưng dù đã đào sâu đến nửa cánh tay, vẫn chưa thông được. Điều đó khiến Nazi cảm thấy hơi nản. Không còn cách khác, cô đóng thanh thép vào tường, nhờ nhiếp ảnh ra kiểm tra xem vị trí đã đúng chưa. Sau vài lần điều chỉnh, cuối cùng đường ống cũng thông qua được lỗ đã khoan sẵn. Có lẽ vì quá mệt, Lisa tựa vào tường và thiếp đi lúc nào không hay. Sau khi thông xong, việc bẩy đá ra trở nên dễ dàng hơn nhiều. Nazi mang ống khói đến thử lắp vào, xem có thể thông suốt hay không. Khi thấy đã vừa khít, cô liền gom toàn bộ đất đá vừa đào được, cho hết vào chậu, rồi mang ra ngoài đổ bỏ. Sau đó quét dọn lại mặt đất cho thật sạch. Vì chỗ này ở quá gần lò sưởi, nên Nazi không thể trải chăn ra được, để tránh những rủi ro cháy nổ có thể xảy ra. Sau đó, Nazi nấu một nồi cơm trộn bằng tay, dù sao thì có ăn no mới có sức làm việc tiếp. Ăn xong, Nazi cầm ống khói lên, từ trên mái nhà luồn xuống dưới. Có thể thấy rằng vì chưa xác định đúng vị trí, nên cô đã tốn thêm không ít công sức. Sau khi cố định ống khói bằng vữa và đá, Nazi tiếp tục lấp kín bằng đất sét. Cuối cùng cô vuốt lại cho phẳng phiu. Trông kết quả cũng khá ổn. Chỉ không biết khi mưa xuống có bị nước tràn vào không. Sau đó, Nazi trộn thêm ít bột chết, rồi dùng những viên đá nhặt được, ốp xung quanh miệng lò sưởi để làm tường bao. Hai bên thì cô xếp đá theo đường viền đã đào sẵn. Cuối cùng, đặt lên một tấm đá dài hơn để làm khung cửa lò sưởi. Như vậy, phần cửa của lò sưởi đã hoàn thành. Vì ống khói vẫn chưa đủ dài, nên Nazi phải nối thêm đoạn trên cùng. Chỉ khi kết nối xong thì khói mới thoát ra được. Sáng hôm sau, lò sưởi đã gần như khô hoàn toàn. Nazi trộn thêm một ít bột chết, rồi chết thêm một lớp bên ngoài, để bề mặt trở nên bằng phẳng và đẹp mắt hơn. Vì Lisa vẫn còn nhỏ, nên bậc thềm trước cửa khá cao khiến bé đi lại khó khăn. Nazi liền cầm cuốc lên, chuẩn bị đào thêm một bậc thang nhỏ. Trước đó, cô mang toàn bộ chăn gối trong nhà ra ngoài, rồi dùng những viên đá nhỏ để đánh dấu vị trí bậc thang. Sau đó bắt đầu đào. Khi đã có hình dáng cơ bản, Nazi dùng xẻng nhỏ để gọt lại cho gọn gàng. Chỉ mất một lúc ngắn thôi, một bậc thềm gọn gàng đã hoàn thành. Sau khi dọn sạch đất thừa, Nazi cho Lisa thử bước lên. Giờ đây bé đã có thể ra vào dễ dàng hơn nhiều. Sau đó, Nazi đeo điệu, mang Lisa theo ra ngoài. Họ đến sau núi để cưa vài cành cây, loại mềm hơn một chút. Nazi đeo điệu cẩn thận, trở về nhà, trải chúng ra trong chỗ trú ẩn để làm nệm. Trên đó trải thêm chăn, giúp ngủ thoải mái hơn một chút. Hiếm khi rảnh rỗi, Nazi ngồi bên lò sưởi, nói chuyện cùng Lisa. Tu tu, Disney Disney. Nghỉ ngơi chưa lâu, cô lại chuẩn bị dẫn Lisa ra ngoài để thu thập thêm củi cho sinh hoạt. Dù sao thời tiết ngày càng lạnh,
May mà tài nguyên gỗ ở núi phía sau khá phong phú, đủ đáp ứng nhu cầu hàng ngày của mẹ con họ. Trước khi trời tối, Nazi đã thu thập đủ lượng củi cần thiết và còn nhặt được vài loại rau dại. Mang về nhà gói lại cùng nhau, thắp lò sưởi để tăng nhiệt độ trong nhà. Vừa có thể uống chút trà nóng để sưởi ấm, tiện thể nướng chín rau dại vừa hái. Kèm với bánh mì là một bữa ăn đơn giản. Hôm nay gió lớn, không thích hợp làm nhiều việc. Sau khi ăn no, mẹ con họ nghỉ ngơi sớm. Khi thức dậy lần nữa, tuyết đã phủ kín mặt đất. Sự hạ nhiệt bất ngờ khiến Lisa trốn trong chăn, không muốn ra ngoài, lo sợ bé bị lạnh. Nazi thắp lò sưởi, sau đó ra ngoài dọn tuyết trên mái nhà. Nhìn mẹ ra ngoài, Lisa dù lạnh vẫn theo ra. Dọn xong, Nazi trở vào nhà, trải bột mì, dùng tay cán mỏng rồi cho vào lò nướng. Làm vài chiếc bánh mì nướng đặc trưng. Khi nhiệt độ càng lúc càng thấp, gió lạnh thổi vào nhà, khiến mẹ con họ cảm thấy rất lạnh. Vì vậy, Nazi dùng cành cây đo chiều rộng và cao của cửa ra vào, cắt một tấm nhựa cùng kích thước và cố định lên cửa, có thể chắn một phần gió lạnh. Khi trời quang trở lại, Nazi mới dẫn Lisa ra ngoài. Tuyết trên sườn núi cũng đã tan gần hết. Nhân lúc thời tiết thuận lợi, Nazi định đun nước cho Lisa tắm. Không ngờ cả xô nước cũng đã đóng một lớp băng. Dùng cành cây phá băng rồi đổ vào nồi để đun. Cũng phải nhóm lò sưởi lên, giúp nhiệt độ trong nhà tăng lên một chút. Sau đó thực hiện vệ sinh cơ bản cho Lisa. Tắm xong, tất nhiên phải thay đồ sạch. Bộ váy đỏ trông vui mắt và rực rỡ hơn nhiều. Những bộ quần áo thay ra mấy ngày nay được trải lên phiến đá để sắp xếp, rồi mang ra phơi trên cây cỏ gần đó. Nhà quay phim lo lắng mẹ con họ thiếu dinh dưỡng, nên còn mang đến một con gà. Sau khi làm sạch gà, xiên thẳng để nướng, kèm với bánh mì, cũng đủ thành một bữa thịnh soạn. Ăn no uống đủ, tóc của Lisa cũng gần khô hẳn. Nazi chải tóc cho cô bé, tết thành bím đẹp mắt. Tin rằng với nỗ lực của anh, cuộc sống sẽ ngày càng tốt đẹp hơn.